Chào các bạn, mình là Hà Serious. Có lẽ các fan lâu năm của bạn có biết sẽ trông đợi vào một video về Godzilla hay là loài quái vật nào đó. Tuy nhiên mình nghĩ rằng vẫn còn nhiều đề tài khác đáng làm và đáng để các bạn xem. Làm về Godzilla hoài cũng gây nhàm chán và không thu hút được các fan mới. Vì thế hôm nay mình sẽ không làm về chủ đề quái vật, động vật hay là phim ảnh. Nhưng chủ đề lần này lại đang cực kỳ hot, đòi hỏi mọi người đều nên biết. Đó là chủ đề về virus Covid-19. Ok, chúng ta bắt đầu thôi nào. Không có tỷ lệ tử vong cao lên đến 75% như cái chết đen. Không lây lan nhanh như cúm Hồng Kông. Không dai dẳng kéo dài như HIV/AIDS. Không hủy diệt hệ thống miễn dịch, giết hết những người có hệ thống miễn dịch tốt như cúm Tây Ban Nha. Corona đang càn quét khắp thế giới từ Trung Quốc đến Hàn Quốc, rồi đến châu Âu và giờ là Mỹ. Về nguồn gốc, có 7 chủng coronavirus trên người đã được biết tới. Virus coronavirus 229E ở người, virus coronavirus OC43, SARS-CoV, virus coronavirus ở người NL63, virus coronavirus ở người HKU1, hội chứng hô hấp Trung Đông do coronavirus MERS-CoV, trước đây gọi là coronavirus mới 2012 và HCoV-MC, SARS-CoV-2, còn được gọi không chính thức là 2019 nCoV, viêm phổi Vũ Hán hoặc coronavirus Vũ Hán. Trung Quốc là tâm dịch đầu tiên. Cái này thì ai cũng biết. Khi Trung Quốc hắt hơi, cả thế giới phải bịt khẩu trang. Giờ chúng ta tìm hiểu xem Covid-19 tác động như thế nào đến với con người nhé. Đầu tiên mình sẽ nói về cấu tạo của virus corona. Nói một cách đơn giản, virus corona có dạng hình cầu với đường kính xấp xỉ 125 nanomet, với cấu trúc theo thứ tự từ trong ra ngoài là lõi axit nucleic, vỏ protein, lớp vỏ ngoài. Sau khi lọt vào cơ thể, virus tấn công vào đường hô hấp của người bệnh. Lớp vỏ ngoài có khả năng tổng hợp các gen để trở thành một phần của cơ thể. Virus này gần như đã tạo được một chiếc thẻ ra vào để có thể xuyên qua hàng rào bảo vệ của cơ thể mà không bị phát hiện ra. Chúng gắn vào cơ thể. Lõi axit nucleic sẽ dùng các tế bào của cơ thể để sản sinh với tốc độ cực nhanh. Đến khi số lượng quá lớn, chúng sẽ phá vỡ thành tế bào và lây nhiễm cho các tế bào cũng như bộ phận khác. Đến khi số lượng của chúng quá lớn thì hệ miễn dịch của cơ thể mới phát hiện ra. Khi đó cơ thể có biểu hiện ho, sốt, khó thở, tiêu chảy và sẽ là quá muộn với những người có hệ miễn dịch kém. 4 giai đoạn của bệnh. 1. Ủ bệnh. Người bệnh sẽ không có hoặc có rất ít triệu chứng tùy thuộc vào sức khỏe. 2. Khởi phát. Bệnh nhân sốt từ 3 đến 5 ngày. 3. Toàn phát. Tổn thương các bộ phận, các cơ quan mẫn cảm với virus. Với virus Covid-19 này đó chính là phổi. Giai đoạn kéo dài từ 7 đến 10 ngày. 4. Bệnh nặng thêm hoặc phục hồi. Sau khoảng 1 đến 2 tuần virus giảm dần theo chu kỳ thì bệnh nhân sẽ hồi phục, hoặc bệnh sẽ nặng thêm khi có các biến chứng. Điều này còn phụ thuộc vào sức đề kháng của người bệnh. Nếu sức đề kháng kém có thể dẫn đến tử vong. Nguyên nhân thật sự dẫn đến tử vong không phải là coronavirus, mà đúng hơn phải là Covid-19 cộng với hệ miễn dịch yếu. Phương thức lây truyền chủ yếu của nó hiện nay là lây truyền từ người sang người. Khi nạn nhân ho, thở hay nói chuyện, virus theo các hạt nhỏ li ti văng bắn ra ngoài. Người ngoài hít phải sẽ bị lây nhiễm. Thế thì khác gì SARS đâu nhỉ? Đâu chỉ có vậy, nguy hiểm hơn, Covid-19 có thể lây nhiễm qua tiếp xúc bề mặt khi chạm vào bề mặt có virus mà người bệnh đã phát tán ra ngoài như tay nắm cửa, nút bấm cầu thang máy. Hơn thế nữa, không như SARS chỉ lây lan khi người bệnh đã trong giai đoạn phát bệnh ho nhiều, Covid lây lan khi người bệnh còn trong giai đoạn ủ bệnh. Thời gian ủ bệnh lâu từ 2 đến 14 ngày, tùy hệ miễn dịch. Trong thời gian đó vì không có biểu hiện gì nên người bệnh không biết, từ đó người bệnh có thể mang virus đi khắp nơi và lây bệnh cho những người xung quanh. Gây quá tải hệ thống y tế. Tốc độ và quy mô lây lan nhanh chóng của dịch bệnh Covid-19 đã khiến cho hệ thống y tế rơi vào tình trạng quá tải. Cũng bệnh nhân đó, nếu trong hoàn cảnh y tế bình thường, khi không có dịch bệnh sẽ dễ dàng vượt qua cơn nguy kịch. Nhưng khi hệ thống y tế quá tải, thiếu các trang thiết bị vật tư cũng như nhân lực cần thiết, bệnh nhân sẽ không qua khỏi. Ngày nay cùng với sự phát triển của xã hội, việc di chuyển từ địa điểm này đến địa điểm khác cực kỳ đơn giản.
dẫn đến việc lan truyền virus trở nên nhanh chóng. Thử thách với hệ thống nhà nước. Phản ứng của hệ thống nhà nước đối với dịch bệnh cũng giống như cách hệ miễn dịch của cơ thể ứng phó với virus. Nhằm bảo vệ sức khỏe người dân cũng như các nhóm cộng đồng trên toàn cầu, các biện pháp đã được nhanh chóng tiến hành, bao gồm hạn chế đi lại, phong tỏa kiểm dịch, lệnh giới nghiêm, cách ly xã hội, hủy bỏ sự kiện, đóng cửa trường học và những cơ sở dịch vụ kinh doanh ít quan trọng. Nếu có thể phát hiện sớm nhằm tránh lây nhiễm hàng loạt thì sẽ là biện pháp tốt nhất để khống chế dịch bệnh. Sự phản ứng của chính phủ một quốc gia là cực kỳ quan trọng, ảnh hưởng trực tiếp đến việc kiểm soát dịch bệnh trước khi chúng gia tăng với cấp số nhân. Đến đây thì phải công nhận một điều là nhà nước Việt Nam đã làm rất tốt việc kiểm soát corona. Thử thách với ý thức con người. Công cuộc phòng chống dịch Covid-19 không chỉ là trách nhiệm của nhà nước, mà nó còn phụ thuộc vào ý thức của từng cá nhân trong cộng đồng. Nếu như ở trong cơ thể, virus corona dùng lớp vỏ ngoài để làm một tấm thẻ ra vào cơ thể, thì đại dịch corona lợi dụng những người vô ý thức để thâm nhập vào cộng đồng. Làm suy kiệt nền kinh tế. Như một lẽ hiển nhiên, virus tấn công cơ thể sẽ làm cơ thể yếu đi. Đại dịch tấn công con người, yếu tố đầu tiên bị ảnh hưởng sẽ là nền kinh tế. Hạn chế trong di chuyển, giao tiếp và giao thương, chi phí cách ly và chữa trị cho cộng đồng, nhân công phải ở nhà vì cách ly bệnh dịch. Các chuyên gia kinh tế của hãng tư vấn Oxford Economics ước tính, dịch viêm đường hô hấp cấp gây ra bởi virus corona chủng mới có thể khiến nền kinh tế toàn cầu thiệt hại hơn 1.000 tỷ đô la Mỹ do năng suất lao động giảm, sản xuất đình đốn, chuỗi cung ứng bị gián đoạn, thương mại và đầu tư giảm, ngành du lịch bị tàn phá, v.v. Cũng theo Oxford Economics, nền kinh tế Mỹ và khu vực đồng euro sẽ bị suy thoái trong nửa đầu năm 2020. Họ mô tả kịch bản sẽ giống như một cú sốc ngắn nhưng đánh mạnh vào nền kinh tế thế giới. Trước đó, nhiều ngân hàng trung ương và một số chính phủ vẫn tin rằng dịch Covid-19 có thể sẽ không gây thiệt hại lớn cho kinh tế toàn cầu và có thể sớm phục hồi nhanh chóng khi dịch bệnh giảm dần. Tuy nhiên, niềm tin đó đang bị thử thách. Virus Covid-19 có thể khiến nền kinh tế nước Ý rơi vào suy thoái và ảnh hưởng đáng kể đến kinh tế của khu vực châu Âu. Theo Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc, nền kinh tế nước này cũng đang lao đao khi niềm tin của người tiêu dùng giảm mạnh nhất trong 5 năm trở lại đây. Ngân hàng Thế giới phân tích, một đại dịch có thể dẫn đến hàng triệu người tử vong và làm thâm hụt 1% GDP toàn cầu. Còn theo báo cáo của một ngân hàng có trụ sở tại Washington, một đại dịch toàn cầu giống như đại dịch cúm thế kỷ bùng phát ở Tây Ban Nha năm 1918 khiến 50 triệu người thiệt mạng, có thể làm giảm đến 5% GDP toàn cầu. Nền kinh tế toàn cầu đã bị ảnh hưởng rất lớn bởi sự bùng phát của dịch coronavirus năm 2019. Tác động của nó cao hơn nhiều so với tác động của virus SARS năm 2003. Nhu cầu về thiết bị bảo vệ cá nhân đã tăng lên. Theo Tổng Giám đốc của WHO, Tedros Ghebreyesus, điều này đã dẫn đến việc tăng giá gấp 20 lần so với giá bình thường, và nhu cầu này đã gây ra sự chậm trễ trong việc cung ứng từ 4 đến 6 tháng. Tại sao một đất nước có nền kinh tế và phúc lợi xã hội ở mức phát triển như Italia lại có số người tử vong cao đến vậy? 1. Lý do đầu tiên chính là Ý chỉ phát hiện người bệnh một cách bị động. Con số 115.242 ca nhiễm, số liệu ngày 3 tháng 4, chỉ đại diện cho số người được phát hiện dương tính với Covid-19. Số người đang thực sự nhiễm bệnh hay có một số triệu chứng nhẹ và đã tự khỏi chắc chắn là cao hơn. Sáng ngày 19 tháng 2 ở Ý vẫn chưa có ca nhiễm được ghi nhận nào, thì chỉ trong 24 giờ, 6 bệnh nhân đã nhập viện và tất cả đều trong trường hợp nguy kịch. Những con số người bệnh và tử vong tại Ý từ đó tăng lên nhanh chóng. Những trường hợp sau đó ghi nhận là dương tính với coronavirus chủng mới, hầu hết chỉ được phát hiện khi đã phát triệu chứng và đến bệnh viện kiểm tra. Có nghĩa là họ đều ở trong giai đoạn phát bệnh. Điều này là khác biệt rõ ràng khi được so sánh với Hàn Quốc. Hàn Quốc tìm và xét nghiệm chủ động nên rất nhiều ca dương tính của họ được phát hiện ngay trong thời gian ủ bệnh. Nói cách khác, Ý chỉ phát hiện được người bệnh ở giai đoạn sau, còn Hàn Quốc đã phát hiện từ giai đoạn đầu khi nồng độ virus còn thấp và ít nguy cơ tử vong. Lý do thứ hai là Ý đã xảy ra tình trạng quá tải hệ thống y tế. Ở Ý có sự phân hóa phát triển rất lớn ở miền Bắc và miền Nam, kéo theo đó là hệ thống y tế không đồng đều. Khi các bệnh viện quá tải thì tỷ lệ tử vong sẽ tăng một cách chóng mặt, vì 20% số người bị nhiễm sẽ cần trợ giúp y tế tối thiểu là trợ thở. Điều này đã được ghi rõ trong nhiều báo cáo. Tỷ lệ tử vong của Ý lên đến 11,7%,
cao hơn nhiều so với tỷ lệ tử vong 4% tại Vũ Hán, dù thành phố này cũng gặp tình trạng quá tải y tế tương tự. Tỷ lệ tử vong thực tế tại đây có lẽ sẽ khác nhiều so với con số được Trung Quốc công bố. Lý do thứ ba thuộc về văn hóa, mà cụ thể là ngôn ngữ và phong cách giao tiếp của người Ý. Tiếng Ý là một trong những ngôn ngữ đòi hỏi nhiều sự biểu cảm và đặc biệt là sử dụng tay để diễn tả rất nhiều. Thực tế, người Ý có riêng một quy ước để sử dụng các cử chỉ bằng tay, bao gồm múa tay liên tục trong khoảng cách giữa bản thân và người đối diện trong giao tiếp. Từ đó dẫn đến nguy cơ cao các giọt bắn li ti từ miệng người này bắn sang tay người kia rồi lây nhiễm, hoặc từ tay chuyển sang đồ vật trung gian và ngược lại. Trong khi đó, lây nhiễm qua giọt bắn li ti và qua đồ vật bám virus được cho là hai cách truyền nhiễm chính của dịch bệnh lần này. Người Ý theo văn hóa lại là một trong những dân tộc chuộng đứng gần nhau, hoặc thân thiết thì đứng sát vào nhau khi giao tiếp. Như vậy, yếu tố văn hóa giao tiếp đã vô tình khiến người Ý nhạy cảm hơn với dịch bệnh lần này. Hơn thế nữa, người Ý đều không muốn đeo khẩu trang. Họ nghĩ rằng chỉ người mang bệnh mới cần đeo. Lý do thứ 4 để dịch bệnh bùng phát rất nhanh tại Ý là do khí hậu. Ý đang nằm trong dải nhiệt độ lý tưởng cho Covid-19. Theo một nghiên cứu mới đây của các nhà khoa học Trung Quốc, coronavirus chủng mới rất nhạy cảm với nhiệt độ và lây lan tốt nhất ở môi trường 9 độ C. Ý vừa bước qua mùa đông từ tháng 12 đến tháng 2 và đang có nhiệt độ trung bình từ 7 đến 14 độ C. Cho dù giới khoa học vẫn còn nhiều tranh cãi về sự ảnh hưởng của nhiệt độ môi trường đối với SARS-CoV-2, thì khi quan sát và đối chiếu tình hình dịch bệnh tại các nước ôn đới như Hàn Quốc, Nhật Bản, Ý, Đức v.v. với các nước nằm trong vùng nhiệt đới như Việt Nam, Ấn Độ, Indonesia, Philippines, ta có thể nhận thấy rằng coronavirus chủng mới không chuộng nhiệt độ môi trường cao. Lý do cuối cùng là cơ cấu dân số. Nước Ý có cơ cấu dân số già đứng thứ 2 thế giới. Như đã phân tích ở trên, người lớn tuổi thì có sức đề kháng kém, cùng với đó là thường đi kèm bệnh nền, là cơ hội tốt để coronavirus tấn công. Từ đó, đẩy tỷ lệ tử vong ở Ý lên đến 11,7%, số liệu ngày 4 tháng 4 năm 2020. Tại sao nước Mỹ cũng trở thành tâm dịch mới của thế giới? 1. Sự không nhất quán trong cách phòng chống dịch. Mỹ có 50 bang và thủ đô Washington, nhưng lại có tới 51 hệ thống y tế khác nhau, nên không có sự thống nhất về các biện pháp phòng tránh dịch. 2. Giống như Ý, Mỹ đối phó dịch một cách bị động, không có sự phòng ngừa ngăn chặn từ sớm. 3. Văn hóa Mỹ yêu cầu sự giao tiếp trực tiếp, mặt đối mặt, trong cả kinh doanh, chính trị cũng như đời sống. Ngoài ra, người Mỹ yêu tự do, ít muốn bị ràng buộc, nên rất khó triển khai các biện pháp cách ly. 4. Người Mỹ ban đầu rất xem nhẹ Covid-19. Đối với họ, Covid-19 cũng chỉ như cúm mùa thông thường, đặc biệt là những người trẻ tuổi vẫn tụ tập vui chơi bất chấp cảnh báo, vì họ nghĩ rằng, theo thống kê, những người trẻ có khả năng biến chứng rất thấp. Tuy họ có sức khỏe tốt, có thể vượt qua bệnh tật, nhưng họ cũng có khả năng cao bị nhiễm bệnh và truyền cho người khác. Chính vì đó đại dịch càng có cơ hội lây lan nhanh ra cộng đồng. Kết quả là Mỹ trở thành ổ dịch lớn nhất thế giới tính đến thời điểm hiện tại. Tuy nhiên, nếu so sánh một quốc gia như một cơ thể, thì có thể coi Mỹ có sức khỏe tốt, sức đề kháng cao, tiềm lực kinh tế lớn. Đây cũng là cơ hội để cả thế giới xem cách một siêu cường quốc tế đối phó với đại dịch như thế nào. Nói gì thì nói, Mỹ còn hỗ trợ Việt Nam 3 triệu USD cơ mà. Ahihi. Cách để sống sót qua đại dịch. Admin biết là các member của bạn có biết có sức đề kháng rất tốt, nhưng để bảo vệ bản thân và gia đình khỏi dịch bệnh, hãy cùng admin tìm hiểu những biện pháp để sống sót qua đại dịch corona nhé. 1. Có chế độ ăn uống, ngủ nghỉ, luyện tập hợp lý nhằm nâng cao sức đề kháng. 2. Không tổ chức hoạt động đông người tại gia đình, nơi lưu trú, cố gắng ở nhà nhiều nhất có thể. 3. Bịt khẩu trang hoàn toàn ở nơi công cộng. 4. Thường xuyên rửa tay bằng nước và xà phòng hoặc nước rửa tay có cồn. 5. Nếu có bất kỳ hiện tượng, triệu chứng bất thường xảy ra ở cơ thể giống như triệu chứng của bệnh, hãy lập tức đến ngay cơ sở y tế uy tín để được khám và cách ly kịp thời. Chú ý khai báo thành khẩn lịch trình di chuyển trong vòng 14 ngày vừa qua để các bác sĩ nắm được. 6. Uống nhiều nước, súc miệng và họng bằng dung dịch sát khuẩn riêng biệt. Lưu ý, tình hình diễn biến của đại dịch còn nhiều biến động, độ chính xác của những thông tin đưa ra có thể thay đổi. Covid-19 hiện chưa có thuốc hay vaccine phòng bệnh tuyệt đối, nên đừng tin vào các tin đồn nhảm. Người có sức đề kháng yếu sẽ là đối tượng dễ bị tổn thương nhất,
ví dụ người cao tuổi, người có nhiều bệnh nền. Trẻ em dù nhỏ nhưng vẫn có nguy cơ bị nhiễm Covid-19. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.